ngày 24 tháng 3, Công ty Điện lực Kon Tum phối hợp với Sở Công Thương và Tỉnh đoàn Kon Tum tổ chức phát động hưởng ứng chiến dịch Giờ Trái Đất năm 2018 với mục đích góp phần tích cực nâng cao nhận thức của người dân trong việc tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu. Tham dự buổi lễ có ông Lê Như Nhất, Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Kon Tum, lãnh đạo các sở, ban, ngành trong tỉnh, ông Nguyễn Kim Chiến, Phó Giám đốc phụ trách DC Kon Tum cùng lãnh đạo các phòng ban công ty và hơn 200 đoàn viên thanh niên cùng về tham dự lễ phát động. Với thông điệp Hôm nay tôi sống xanh hơn, chiến dịch Giờ Trái Đất năm 2018 với mục đích khuyến khích, kêu gọi cộng đồng cùng nhau thay đổi từ những điều nhỏ nhặt nhất như cùng nhau tắt đi các thiết bị điện không cần thiết trong vòng 1 giờ đồng hồ để sau đó cùng hành động xa hơn 1 giờ. Ngay sau buổi lễ, 200 đoàn viên thanh niên đến từ Công ty Điện lực Kon Tum, chi nhánh điện Cao Thế Kon Tum, Truyền tải điện Kon Tum, Sở Công Thương, Thành đoàn thành phố Kon Tum, cán bộ chiến sĩ Sư đoàn 10 tham gia chạy bộ dọc các tuyến đường chính của thành phố Kon Tum, mang theo những thông điệp kêu gọi các hộ gia đình, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp hãy tắt các thiết bị điện ít cần thiết nhất trong 1 giờ đồng hồ từ 20 giờ 30 phút đến 21 giờ 30 phút tối thứ Bảy ngày 24 tháng 3. Đây là hoạt động thiết thực lập thành tích chào mừng kỷ niệm 87 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, nâng cao nhận thức cho đoàn viên thanh niên BC Kon Tum về vai trò và tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường, ứng phó với việc thay đổi khí hậu toàn cầu.